Quý anh chị em khán giả ơi, lúc nào cũng dành cái tình cảm yêu thương nha quý vị. Đời người như chiếc lá khô, lá rơi xuống đất là hết cuộc đời. Chỉ sống có một lần mà thôi thưa quý vị ơi. Cõi trần này chỉ là cõi tạm. Khi rời xa cõi trần nào có mang theo được điều gì đâu. Bởi vì vậy mà khi chúng ta được sống thì hãy dành cái tình cảm yêu thương trong cuộc đời này, trong cái kiếp sống cõi nhân gian này là niềm vui, là hạnh phúc nhất thưa quý vị ơi. Cảm ơn quý anh chị em khán giả xa gần lúc nào cũng đồng hành trên kênh Nhà Yêu Thương của mình. Quý vị nhín chút ít thời gian ngắn ra để quý vị xem qua trên chương trình radio kênh nhà của mình thật là ấm áp, yêu thương phải không thưa quý vị. Chúc cho quý vị ngày an lành, đêm an lành, ngày đêm sáu thời đều an lành. Chúc cho quý vị xưng đa kiết khánh, hạ bảo bình an, thu tống tâm tai, đông toàn đá phước. Một câu niệm Phật tâm chúng sanh để trở thành tâm Phật, một câu niệm Phật ao nước đục để trở thành ao nước trong, và một câu niệm Phật tăng trưởng phước duyên và tiêu trừ nghiệp chướng, bằng một cái tình cảm để chia sẻ với nhau trong kiếp sống vô thường này. Xin ngàn lần tri ân và cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và sau khi mình chúc, mình gửi lời chào cho quý vị, và tiếp theo chương trình mình sẽ hát cho cả nhà nghe một cái khúc hát này nha quý vị. Miền Tây quê hương ai về ai nhớ ai thương, vừa qua Long An chờ đào hương lúa còn vương, Tiền Giang Mỹ Tho Cái Bè Gò Công Tân Phước, gặp miếu xây cầu đường về Bến Tre gần hơn, đường đi Vĩnh Long không còn những chiến pha xưa, xe ta bon bon trên cầu Mỹ Thuận gió đưa, cha Vinh cha cũ đón chào mời nhau bánh tén, xa đét răng ngời tháp mười yêu thương, nhớ ghé Ninh Kiều qua cầu Cần Thơ, nói vui đôi bờ sông Hậu Giang, sống chăng đón chào nghe lời rao, cô nàng bán bánh ngon mua giùm em, bánh bia dung thơm từ chối đành sao lời rao chân thần, từ chối đành sao vị ngọn đắng quê mình, Bạc Liêu xứ sở tôi yêu, nghe tiếng ai đàn lạ lờ câu giọng cổ, về thăm mảnh đất An Giang châu độc dĩa bà 23 tháng tư, đi lễ dân hương cầu mong gia đạo bình an, về thăm Kiên Giang dòng ghiền miệt thứ An Biên, chiều qua Hà Tiên đông qua hòn đắng gõ quào, Cà Mau mến yêu cuối trời U Minh sớm muối, Ngọc Hiển ganh tạo cho nhớ thương nhiều Cà Mau, Guồng xanh tốt tươi quê mình nuôi ta khôn lớn, giữa lúa quê mình đó là miền Tây yêu thương.